Do chương trình ngày hôm nay ở tiết mục đầu tiên. Và kính thưa quý vị, chương trình của chúng tôi thì không có bán vé, cũng như là tất cả các anh chị em của chương trình của chúng tôi thì cũng không có nhận thù lao cát xê hay là gì hết, kể cả ban nhạc. Rồi chúng tôi cũng vận chuyển trang thiết bị đến đây thì 100% phần tiền quý vị ủng hộ cho chúng tôi trực tiếp trong đêm nhạc hoặc là thông qua chuyển khoản ngân hàng thì đều được quy đổi thành những dĩa cơm cho các bệnh nhân và thân nhân của bệnh nhân nghèo đang cần giúp đỡ tại các bệnh viện trong khu vực thành phố Hồ Chí Minh. Và liên tục chương trình ngày hôm nay thì nãy em có thấy một anh ca sĩ rất là gọi là ca sĩ ruột của chương trình dĩa cơm trên tường, với những lần anh rất là nhiệt huyết để theo đuổi chương trình của chúng ta với những ca khúc rất là sôi động. Và ngày hôm nay thì em nghĩ là chắc ca khúc này sẽ gửi đến chúng ta là ca khúc nào chị ạ? Xin bên nhau để trọn kiếp này, xin yêu nhau mãi mãi, và nếu cuộc tình đầy hoang vu, xin chỉ được nhắm mắt xuôi tai. Xin kính mời quý vị lắng nghe tác một nhạc phẩm Hoang Vu của tác giả Ngọc Sơn. Ông sinh năm 1934 tại Sài Gòn, và những nhạc phẩm của ông thường sáng tác vào trước năm 1975, gồm có ba đề tài chính, đó là về tình yêu, về tân cổ tân nhạc và về thời chiến. Và ông cũng không những nổi tiếng trong lĩnh vực ca hát, và ông cũng còn mở những cái đĩa nhạc dưới âm, sản xuất ca nhạc nổi tiếng, và cũng mở một lớp nhạc Ngọc Sơn. Và một trong những danh ca được đào tạo tại lớp nhạc Ngọc Sơn đó chính là danh ca Giao Linh và Chi Linh Tâm. Và không mất thời gian của quý vị, chúng tôi xin trân trọng kính mời quý vị lắng nghe bài Hoang Vu của tác giả Ngọc Sơn qua tiếng hát của điêu luyện của ca sĩ Mạnh Hùng ạ. Mạnh Hùng sẽ được chào đến quý vị. Cho tôi xin mãi mãi yêu em. Cho tôi xin xin cất tiếng say sao thay lời tương tư. Đừng gọi buồn cho nhau, xin mắt em đừng muốn lệ sầu. Xin yêu và tu đây vào thế giới đam mê, xin nhắm mắt buông xuôi khi cuộc tình đầy hoang vu. Tình đời gian dối điêu hoa, yêu thương là oan trái chua cay, nên cuộc tình còn đây. Lòng người đổi trắng hay đen, khi yêu khi thương nhau rất nhiều, nhưng nhận chẳng bao nhiêu. Em ơi yêu nhau cho trọn kiếp này, đừng để khóc phận về sau. Cho tôi xin mãi mãi bên em. Cho tôi xin xin thật tiếng dù em, xin gọi tên nhau trong hôn mê đêm xanh. Xin đón em vào cuối đường tình thương yêu và tu đời, dành mãi mãi cho em và mãi mãi cho em. Khi cuộc tình vừa lên ngôi, xin
xin cho tôi xin, xin mãi mãi yêu em, cho tôi xin, cho tôi xin, xin cất tiếng xanh xao hay lời tương tư, mình gọi buồn cho nhau, xin mắt em đừng uốn lên sâu, xin đêm dài tu đây vào thế giới đam mê, xin nhắm mắt buông xuôi khi cuộc tình đầy hoang vu, tình đời xa lắm rồi đi qua, yêu thương là oan trái chua cay khi cuộc tình còn đây, lòng người đổi trắng thay đen khi yêu khi thương nhau rất nhiều, nhưng nhận chẳng bao nhiêu. Em ơi, ơi em ơi, yêu nhau cho trọn kiếp này, đừng để gặp mặt về sau, cho tôi xin, cho tôi xin, xin mãi mãi bên em, cho tôi xin, cho tôi xin, xin cất tiếng ru anh, xin gọi tên nhau trong hồn đêm xanh, xin đón em vào cuối đường tình thương yêu và tu đây dành mãi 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 cho em và mãi mãi cho anh khi cuộc tình. Joy.